Vâng, xin chào mọi người. Gần đây mình cũng hay được mọi người hỏi, nhất là các bạn nhà bán hàng mới, là về cái cách research niche bán hàng trên Amazon cách nhanh chóng và hiệu quả. Thì thực ra thì với kinh nghiệm của mình cũng như là mình cũng tham khảo nhiều các nhà bán hàng seller triệu đô khác, thì việc đánh giá research niche là đóng vai trò rất quan trọng. Có thể nói là cái chiếm 80% cái việc là thành công của chúng ta về dài hạn. Vì sao mình lại nói như vậy? Vì mà research niche thì sẽ quyết định được là cái độ rộng của niche, độ lớn của niche, xem là niche đấy là chúng ta có thể là phát triển được và tiềm năng được lâu dài tới đâu, hay là trong ngắn hạn đó là gì, là cái việc mà gia nhập thị trường ấy, liệu là nó có nhiều rào cản không, liệu rằng mức độ của cạnh tranh trên thị trường đã bão hòa chưa. Vì vậy là hôm nay là mình sẽ làm cái phân tích nhanh cho mọi người với hai công cụ là Helium 10 và Seller Sprite, là hai công cụ mình đánh giá này là rất là quan trọng và hữu ích nếu như chúng ta muốn nghiên cứu bán hàng trên Amazon. Đương nhiên đây là cái research để mà chúng ta có những cái nắm được thông tin ban đầu, còn để mà quyết định thành công hay không ấy, là chúng ta phân tích sâu thêm bên trong nhiều nữa. Nhưng mà cái việc mà research nhanh ban đầu như này cũng là cái việc mà giúp là sàng lọc và loại bỏ những cái niche nào đó để không phù hợp. Và hôm nay chúng ta sẽ phân tích cùng nhau cái case study là Detox Tea. Hãy bắt đầu. Trước khi đi vào chi tiết phân tích thì mình muốn chia sẻ với mọi người về cái framework mà bên Ecom Greenway hiện tại bên mình áp dụng để mà phân tích một cái ngách là có phù hợp và có tối ưu hay không, hoặc là ngách vàng triệu đô. Đó là đặc điểm ngách vàng hoàn hảo sẽ phải gồm có 4 yếu tố. Thứ nhất đó là có khả năng phát triển bền vững. Phát triển bền vững tức là gì, là chúng ta có thể là khai thác được hiệu quả lâu dài. Và yếu tố thứ hai đó gì, là phải có nhu cầu cao. Nhu cầu cao là như nào, là ít nhất đúng không, là sẽ tùy vào cái mục tiêu của mỗi người khác nhau. Nhưng như bên mình thì là doanh số phải dự kiến là phải được 1 triệu đô và được thể hiện bằng những cái asin đang bán tốt trên thị trường. Và yếu tố thứ ba là cạnh tranh thấp. Cạnh tranh thấp thì nó sẽ rất khó để nói với sự tuyệt đối, nhưng mà thấp đây là gì, là đối với tùy vào cái tiềm năng và định hướng phát triển của mỗi seller khác nhau, thì họ sẽ cân đối là vậy thì cái mức độ cạnh tranh như vậy là với tôi là có ok không, có ổn để tham gia không. Và yếu tố nữa là gì, là khả năng sinh lời cao. Tức là gì, chúng ta kinh doanh đang muốn có lợi nhuận đúng không. Đấy, cho nên là gì, là cái yếu tố khả năng sinh lời là yếu tố rất là quan trọng. Tức là phải thể hiện qua được ví dụ như là biên lợi nhuận chẳng hạn đấy, hay là tỷ suất lợi nhuận trên vốn đầu tư. Thì để mà triển khai một cách dễ dàng và hiệu quả thì bên mình sẽ đưa ra rất nhiều cái câu hỏi khác nhau. Thì hôm nay thì mình muốn đưa vào trao đổi với mọi người là 5 câu hỏi cơ bản. Đó là dựa trên cũng là 4 tiêu chí ngách vàng đó. Tức là một là nhu cầu ổn định hay xu hướng ngắn hạn. Tức là chúng ta có thể xem là cái sản phẩm này có nhu cầu bền vững theo thời gian không, hay là chỉ là một cái tạm thời, có thể là biến mất. Đấy. Cái thứ hai ấy là gì, là liệu cái mức độ cạnh tranh là thương hiệu lớn có thống trị quá mức không. Đấy. Đánh giá mức độ tập trung của thị phần qua các thương hiệu lớn và khả năng cạnh tranh của người mới. Tức là chúng ta xem là có những cái new seller, có những new Asian nào vừa được launching trong một thời gian gần đây, 6 tháng, 12 tháng chẳng hạn. Đấy là gì, là có khả năng là chen chân vào trong top bán tốt. Hay là đấy, như mình nói là người mới cội đột phá. Đấy thì là cái ý mình vừa mới chia sẻ. Đấy. Chi phí quảng cáo thực tế ra sao thì là gì, là trước khi chúng ta tham gia đúng không, chúng ta phải tính xem nữa là cái biên lợi nhuận của mình. Tức là chúng ta phải tính ra một khoản là vậy cái mức độ chi phí đầu tư cho quảng cáo chẳng hạn, hoặc là chúng ta phải tính xem là gì, là cái mức độ mà mọi người đang đấu thầu, đang bán, đang cạnh tranh về quảng cáo trong cái ngách này ra sao. Và những yếu tố khác rất là quan trọng nữa để mà phát triển dài hạn, hay là gì, để chúng ta chuẩn bị nguồn lực tối ưu là những rủi ro pháp lý tủ. Khi bán hàng trên Amazon thì chúng ta phải lưu ý là bán hàng trên Amazon yêu cầu rất là chặt chẽ, nhưng có cái ngách sẽ yêu cầu giấy tờ hay là những cái yêu cầu hạn chế mà chúng ta không lường trước được, thì sẽ xảy ra vấn đề là gì, đi hàng sang bên kho Amazon, ví dụ bán hàng bên Mỹ chẳng hạn đúng không, thì sang đấy là hải quan giữ lại, hoặc là kể cả hải quan thông quan nhưng mà vào không đáp ứng cái tiêu chuẩn tiêu chí thì Amazon cũng không cho listing sản phẩm. Đấy, thì đây là những yếu tố mà chúng ta cần phải lưu ý.
Đương nhiên thì hôm nay ấy là Bình sẽ tập trung đi vào mọi người những cái yếu tố chủ điểm phân tích là về cái một 2 3 và 5. Đấy, thế còn về chi phí quảng cáo ấy thì là sẽ phải phân tích ở một cái mảng khác. Một cái phần giao diện khác thì mình sẽ hướng dẫn và trao đổi với mọi người ở phần sau. Còn ngày hôm nay ấy, trong video này thì chúng ta tập trung phân tích về cái nhu cầu, về xem cái mức độ cạnh tranh trên thị trường, xem thương hiệu lớn thống trị như nào. Đấy, và liệu là đâu đó có thể tìm ra những cái thông tin về rủi ro pháp lý hoặc tuân thủ hay không. Thì hôm nay ấy, từ khóa cụ thể với cách detox này Bình lựa chọn ở đây là detox tea for weight loss and belly fat, tức là gì, là cái trà giảm cân đúng không? Đấy, dành trà dành cho những người muốn giảm cân đấy đúng không, và có thể là gì, là bụng mỡ. Thì tại sao mình lại chọn cái từ khóa này? Tại vì thường ví dụ như là đi detox tea không ấy, thì là chắc chắn là một cái ngách nó sẽ là có thể là quá rộng đấy, nên mình chọn một cái từ này là nó cũng sẽ là hướng khá sâu về nhu cầu và nó khá là long theo keyword đúng không? Và khi mà mình check ấy, thì search volume cũng là tương đối đủ để mà chúng ta có thể dựa vào đấy để mà phân tích. Và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ phân tích với hai tool là Seller Sprite và Helium 10. Đấy, để xem là hai công cụ phổ biến và rất hữu dụng này có thể ứng dụng và triển khai research như thế nào. Và ok, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu triển khai với công cụ là Helium 10 trước. Chúng ta có thể phân tích ngách là bằng theo là có thể category sản phẩm. Đấy, như Bình đã chia sẻ, đó là gì, là ngày hôm nay thì Bình sẽ muốn đi vào là phân tích theo từ khóa. Đấy là cũng thể hiện là việc từ khóa khách hàng tìm kiếm đúng không? Thể hiện cái nhóm nhu cầu như thế nào. Đấy, thì đầu tiên ấy là mình sẽ mở cái trình duyệt ẩn danh và để cho dữ liệu là nó được là mới nhất và rõ ràng nhất đúng không? Là không bị lưu bởi những cái cache hoặc là những cái lịch sử mà tìm kiếm của chúng ta. Đấy, và lưu ý đối với các anh em Việt Nam là gì, là khi mà chúng ta research trên Amazon ấy là cái điều tiên quyết và quan trọng. Đấy, đó là các bạn phải giúp Bình ở đây. Đấy, đây là mặc định là bình thường là sẽ lấy IP của chúng ta là Việt Nam, nó phải đổi dưới địa chỉ của Mỹ. Đấy, như Bình thường hay nhập đấy, là một cái địa chỉ đây. Đấy là địa chỉ này là kiểu postal code bên New York. Đấy thì đây mọi người thấy là gì, là đây là update đây. Đấy, đúng về New York rồi. Vậy khi mà như thế này rồi thì chúng ta mới bắt đầu là research, chứ nếu không thì những cái kết quả research của chúng ta có thể là không tin cậy. Vì sao? Thì Amazon chỉ hiển thị những sản phẩm mà có thể được ship đến cái địa chỉ này mà thôi. Đấy, không phải sản phẩm nào ship đến Việt Nam đúng không? Đấy, và đây ví dụ đây mình là sẽ search cái từ khóa. Thực ra mọi người có thể là áp dụng cái phương pháp này với những cái từ khóa khác nhau. Đấy, nhưng mà như Bình chia sẻ đây là Bình chọn cái từ này. Đấy, để là chúng ta có thể tham khảo. Đây thì là chúng ta search trực tiếp, và khi mà search ở trên thanh tìm kiếm của Amazon đấy thì mọi người thấy là gì, là chúng ta đều có những cái kết quả hiển thị ở đây. Đấy gọi là search result page. Đấy là cái tìm kiếm. Thì mọi người có thể thấy đây ra phần thông tin đấy của những cái async listing đúng không, có thể hiện ra ở đây. Đấy, thì để mà chúng ta muốn research ấy, với công cụ Helium 10 thì mọi người để ý ở đây có phần thông tin được bôi mờ đây không. Đấy, thì mọi người hãy ấn show more này. Đấy, thì hãy ấn show full summary. Đấy, tức là hãy ấn vào đây thì dữ liệu ở đây nó mới load. Đấy, thì nhiều người là không để ý khi mà sử dụng Helium 10 đấy thì tưởng mờ mờ đây là không xài được. Đấy, tại vì thực ra thì mọi người chưa ấn mà thôi. Đấy, để hiện dữ liệu. Thì khi mà Bình tìm kiếm với công cụ Helium 10 đấy, thì ở đây chúng ta có một số cách như sau để chúng ta có thể là phân tích. Cách thứ nhất là có thể các bạn có thể phân tích thủ công. Đấy, thì đơn giản thôi, các bạn nhìn lần lượt này, như Bình hay nhìn là gì, Bình sẽ nhìn từ trên xuống, bỏ qua những vị trí quảng cáo. Đấy, vị trí quảng cáo là gì, là có chữ là sponsor. Đây, ví dụ như chữ quảng cáo ở đây. Đây trên này là headline ad đúng không? Ở đây thì trên này là vị trí là đây là organic. Đấy, cho organic thì mình nhìn xem rating này, số lượng đánh giá là bao nhiêu này, cái review tốt này 4 sao hay là 5 sao đây, 4 sao rưỡi chẳng hạn, hay là lượt bán bao nhiêu này, giá như thế nào. Đấy, thì bao giờ Bình cũng sẽ muốn là gì, là nhìn qua một lượt. Đấy, từ trên xuống để có cái cảm nhận trước. Đấy, đấy là cái cách thứ nhất. Đấy. Thứ hai đó là gì, là đây như Bình mới hướng dẫn mọi người hãy ấn vào cái view summary. Thì ở đây là Helium 10. Đấy, công cụ của Helium 10 đã phân tích cái kết quả đây, nhưng mà dựa trên cái page 1 này, cái page đầu tiên là hiện 48.
sản phẩm, đúng không? Là hiển thị trên trang 1 của kết quả tìm kiếm. Đấy, thì đây là chính cái search volume này là 4.000 này của chính là cái từ khóa này. Đấy, thì ở đây chúng ta có thể làm là gì? Một là chúng ta đấy, như Bình có thể xem overview. Ví dụ như Bình sẽ hướng tới mong muốn là doanh số là triệu đô, đúng không? Thì đây là doanh số của 30 ngày gần nhất của những sản phẩm ở trên trang 1. Đấy là gì? Là gần 3 triệu đô. Và thì một năm của nó mình nhân lên, đúng không? Là chắc chắn là gì? Là doanh số là sẽ nhiều triệu đô rồi. Đấy là hơn 30 triệu đô. Đấy là riêng những cái sản phẩm mà hiện ở trên trang 1 mà thôi, đúng không? Hai là gì? Đấy, mình có thể xem tiếp là đây là số lượng sản phẩm bán ra này, giá bán trung bình này, đây số lượng rating trung bình. Đấy, hay là top 10 sản phẩm mẹ. Đấy là có nhiều hơn hay ít hơn 75 review. Đấy thì ví dụ ở đây thì top 10 sản phẩm nhé, thì review đều trên 5.000 đô. Đấy, và gì là số review ấy, thì đều trên 75 review. Tức là không có cái sản phẩm nó ít review nó xuất hiện ở trên top 10. Và ngoài ra ấy, các bạn có thể nhìn ở đây. Đấy, thế gì có thể phân theo đây là tổng này, chia theo từng loại sản phẩm khác nhau. Chúng ta phải xem là đây là xuất xứ của những cái nhà bán. Đấy, ví dụ như là 71% là gì? Nhà bán đến từ Mỹ. Đấy, là nhà bán ở đây tức là gì? Là chính là cái seller profile nhé. Đấy, còn ví dụ như người bán thực tế, đúng không? Chủ sở hữu ở Trung Quốc, lập pháp nhân tại Mỹ, rồi mở store Mỹ này nọ kia thì được tính là Mỹ nhé. Đấy. Thì ở đây 71% là Mỹ, đúng không? 6% là Trung Quốc. Đấy, hay là ví dụ như đây là gì? Là cái size, là cái kích thước sản phẩm. Đấy, để chúng ta sẽ tính rằng là gì? Là nên sản phẩm thông thường bán ở size gì? Hay là cái loại fulfill đây là gì? Ví dụ như đây mọi người nhìn thấy rõ ràng, chủ yếu là gì? Là bán hàng Amazon FBA. Đấy. Còn Amazon là gì? Amazon tự fulfill. Đấy. Thì ở đây chúng ta phải cách chia là gì? Là theo cái là doanh số bán hàng, đúng không? Từ cao thấp. Đấy, theo sản phẩm. Nhưng mà có cách nữa gì? Đấy, Bình hay làm là ấn để theo brand. Tại sao muốn nó theo brand? Tại vì đấy, chúng ta muốn xem có brand là chiếm niche không? Brand chiếm niche là gì? Là những cái brand mà lớn, đúng không? Ví dụ như này có một brand về doanh số chiếm ở đây là hơn 36%. Đấy, brand thứ hai 11%. Đấy, brand thứ ba là 95%. Vậy thì ba cái ông top đầu này, 4 ông top đầu này nó cộng vào, đúng không? Đấy là gì? Là chiếm một phần khá là lớn doanh số ở trên cái kết quả tìm kiếm này rồi. Vậy thì gì là cái ngách ở đây ấy, thì là mình đánh giá cũng là gì? Là khá cạnh tranh đối với những cái nhà bán hàng ấy, mà họ đã bán hàng có doanh số, có những brand mà tốt như này. Đấy, thì việc sau thì chúng ta chen chân mới vào ấy. Đấy thì phải thường chỉ là đấu ở dưới thôi. Đấy, leo dần lên. Đấy thì tùy vào mọi người mới cân nhắc để mà xem xét. Đấy. Nhưng mà đây cái giới hạn ở đây là gì? Giới hạn đây mọi người nhìn thấy gì? Là đây với cái Helium 10 chỉ đang phân tích ở chỉ là page 1, tức là chỉ 48 sản phẩm. Mà nhiều khi mẫu 48 sản phẩm là mẫu nó sẽ chưa đại diện hết được, đúng không? Ngách. Đây quên mất là còn thể ấn vào xem là search volume ở đây. Đấy là mọi người để xem là search trend nó 30 ngày này, 90 ngày, 1 năm. Đấy thì ví dụ như cái từ khóa này thì mình thấy là nó đang uptrend. Đấy, tại vì từ năm ngoái đến năm nay là gì? Là cái xu hướng tìm kiếm đang tăng dần. Đấy thì hiện có thể là nhu cầu của khách hàng đang tăng dần lên. Mình có thể ấn xem on time. On time thì mình thấy là gì? Cái giai đoạn trước 2020 này, cái server room tăng vọt lên. Đấy thì theo Bình 2020 2021 này khả năng cao là gì? Là người ta ở nhà. Đợt Covid. Đấy, dẫn đến là gì? Là có thể là ăn uống ít vận động, đấy là cái nhu cầu là giảm cân nó phải cao hơn. Đấy theo mình dự đoán đó. Đây còn thực tế thì mà chính xác hay không thì phải phân tích sâu thêm. Đấy, nhưng mà ít nhất đấy mình thấy là gì? Cái nhu cầu ở đây là sau một giai đoạn giảm mạnh, đúng không? Thì bây giờ cũng đang tăng dần theo thời gian. Đương nhiên ấy, cái này là chỉ là search volume thôi, thì thường Bình sẽ check thêm là sale volume. Đấy, liệu là nó có biến động như này không hay khác đi, đúng không? Tại vì là gì? Đây là tìm kiếm của một từ khóa. Đấy, còn một sản phẩm có rất nhiều từ khóa khác nhau. Và đây phân tích thì đủ chưa? Đấy thì đương nhiên rõ ràng này chúng ta muốn sẽ là phân tích sâu hơn. Đấy thì ở đây Helium 10 thì chúng ta ấn vào đây. Analyze products thì bản chất là gì? Là X-ray sản phẩm. Thì khi mà X-ray này thì ngoài những cái thông tin overview bên ngoài ra thì chúng ta đây có thể nhìn sâu hơn bên trong. Ví dụ như là gì? Đây là có thể dễ dàng filter theo. Đây ở đây là gì? Là có quảng cáo chẳng hạn. Đấy thì mình có thể ấn loại bỏ quảng cáo đi. Đây mình ấn sẽ hai sponsor đi. Là xem là gì? Là đây. Đấy là cái top 10 ở trên này là doanh số bán cụ thể là như nào ở với từng EC. Đấy. Và tiếp nữa là gì? Đây là gì? Lên đây có thể share trend tăng giảm như thế nào. Hay mình có thể xem thêm đấy những thông số chi tiết khác.
Đấy, mà nếu nhìn ở ngoài thì là gì? Áng áng chừng thôi, đúng không? Ví dụ rating có phải là 4 hay 4.1, 4.2 thì có thể ở ngoài nó gần gần giống nhau, rất khó nhìn. Đấy, nhưng mà vào đây số liệu rõ ràng cụ thể hơn. Đấy, và đặc điểm ở đây là gì? Là ví dụ như là đây chỉ là có 50 ASIN thì mình đã loại bỏ quảng cáo đi rồi. Thì có thể ấn load more, tức là chỉ là trang 1 đúng không? Đấy. Thì mình có thể ấn load more để mà tải thêm cái dữ liệu của trang sau đó nữa. Tuy nhiên ấy là rõ ràng ấy là các bạn xem là gì, là kể cả với cái cách thức mà triển khai như này thì là dữ liệu thì thường là gì vẫn phải lọc sâu thêm. Và cái cách làm của bên mình hay làm đó là gì, sẽ phải ấn export, download cái file dữ liệu mà tổng hợp các listing ở đây về đối với từ khóa này, và sau đó là gì, là có thể đưa vào như là Google Spreadsheet chẳng hạn, hoặc là gì dùng Excel, và sau đấy là lập những cái bảng tính như là pivot table vân vân. Đấy, thì cái này ấy, nó sẽ phụ thuộc vào một là cái kỹ năng của người tạo file. Đấy, tại vì chắc là rõ cái công thức đúng không, bảng biểu không phải ai cũng biết làm. Cái thứ hai là gì, những cái tiêu chí, thì mỗi người sẽ có những cái tiêu chí hoặc là những cái định hướng phân tích khác nhau, thì là cái dữ liệu có thể là nhiều đúng không, nhưng cũng có thể là bị thiếu. Đấy. Và cái yếu tố thứ ba nữa như Bình vừa chia sẻ thì cái quá trình làm là sẽ rất là mất công. Đấy, kể cả với Bình như là một người gọi là cũng làm khá là thường xuyên và cũng có kỹ năng nhất định đấy, nhưng mà thông thường để mà phân tích như này thì chắc chắn ấy nó phải tính vào 1-2 tiếng đấy để mà thao tác và triển khai. Đấy, trừ khi làm một cái template sẵn ấy, đấy, import export này thì chắc là nó đỡ hơn một tí. Đấy, nhưng mà dù gì là nó cũng sẽ là thủ công và nó sẽ khó. Đấy, thì đấy là với Helium 10. Đấy, nhưng mà dù sao ấy, thì đây cũng là một cái công cụ rất là mạnh mẽ và trước giờ thì mình cũng rất hay sử dụng đấy để mà phân tích. Vậy thì tiếp theo chúng ta sẽ thử nghiệm với công cụ là Seller Sprite. Thì công cụ Seller Sprite sao? Thì đây Bình đã là tắt cái extension của Helium 10 và bật extension của Seller Sprite lên cho mọi người xem. Thì cũng là cái từ khóa Detox Tea for Weight Loss and Belly Fat. Đấy, thì ở đây là giao diện khi mà Bình bắt đầu cài cái extension của Scale Insight, Seller Sprite lên. Và đây với cái từ khóa là Detox Tea for Weight Loss and Body Fat, Bình sau khi đã cài extension của Seller Sprite lên thì mọi người thể thấy là ngay ở trên này đấy, thì là giao diện chúng ta cũng đã thấy được những cái thông tin cơ bản ban đầu. Đấy, thì nó giống như là cái Helium 10 cái kia chúng ta cũng thể click ra đúng không, xem summary thì đây là summary. Đấy, nhưng mà cái hay của Seller Sprite đấy, là khi mà mọi người ấn vào nút này đấy, là Generate a Market Analysis Report, thì đây hệ thống cũng sẽ báo luôn là chúng tôi recommend bạn đúng không, là cái số lượng sản phẩm bạn phân tích thì tối thiểu phải là nên 100 sản phẩm trở lên. Đấy, tức là gì, là cái mẫu của bạn càng lớn thì cái dữ liệu càng chính xác. Và chúng ta ấn đây đấy, load thêm đúng không, và tạo. Đấy là hệ thống là bắt đầu sẽ tự động đấy, là load thêm những cái dữ liệu, giống như thay vì chúng ta ấn page 2, page 3, page 4 đúng không. Đấy thì hệ thống sẽ tự động load. Đây mọi người thấy chữ processing không? Đấy là đang chờ cho hệ thống tạo báo cáo phân tích market analysis report cho chúng ta một cách tự động. Và đây sau khi chờ một lúc đấy, báo là gì, là đã nghiên cứu xong. Đấy, thì chúng ta đơn giản là gì, ấn xem xét thôi, xem báo cáo phân tích như thế nào. Đương nhiên là để mà xem được báo cáo ấy, thì là các bạn phải đăng nhập tài khoản. Và đây thì khi mà đăng nhập xong nó hiện như thế này, thì là giao diện thì có lúc là có thể hiện là tiếng Anh bình thường đấy, nhưng ví dụ giả sử như hiện tiếng Trung Quốc như này, đơn giản bạn ấn vào đây đấy, chuyển sang English đấy, thì là xong. Đấy. Tại vì là cái tool này là bây giờ là các seller được phát triển đấy bởi bên Trung Quốc, và các seller Trung Quốc là bên đấy sử dụng rất là nhiều, và đa số là bên họ chỉ dùng cái này thôi. Đây thì đây là chính là cái overview khi mà Bình ấn vào cái Market Analysis Report. Đấy thì các bạn có thể thấy không, cái dữ liệu ở đây ấy, là mẫu của nó là họ đã lấy lên là 100. Đấy, 100 cái sản phẩm chứ không phải là giống như là
mẫu ban đầu như kia đúng không, là page 1 nó chỉ có 48 hoặc 50 sản phẩm. Đấy, tức là gì, là hệ thống đã tăng cái sample size chúng ta đấy, khi bạn load vào rồi. Đấy, và ở đây ấy, là chúng ta phải nhìn nhanh ấy, là rất nhiều cái thông tin và phân tích một cách rất là chi tiết. Đấy, thay vì là chúng ta phải làm cái báo cáo tổng hợp. Đấy, hay là chúng ta nhìn cho các áng đúng không? Ví dụ như là tổng số đây brand là bao nhiêu, đấy, bao nhiêu sellers đang bán. Đấy, hay là ví dụ như là đây rating trung bình đấy, của tất cả này. Đấy, hoặc là gì đấy, là gì, là cái phần gross margin này, người tạm tính ở đây có thể tận 54%. Đấy, hay là vị chúng ta lại nhìn đây là gì, là top 10, top 3, top 5 hoặc top 20. Đấy, tức là gì, là cái top ở đây là số những ASIN, những cái bán tối ưu, ta là tốt nhất đúng không? Doanh số cao nhất đúng không? Là không chỉ là cố định là top 10. Đấy, ví dụ như là chúng ta xác định là chúng ta phải lên top đầu đúng không? Chỉ nhắm vào hẳn mục tiêu là top 3. Đấy, thế thì là rõ ràng đây có thể ấn vào chuyển ngay thì thấy cái doanh số top 3 đây. Đấy, money revenue nó rất là cao. Đấy là hơn 3 triệu đô. Đấy. Hoặc là bây giờ mình muốn là mở rộng ra, đấy mình muốn xem top 20 chẳng hạn. Đấy thì ở đây cái top 20 này sample size mọi người thể ấn chỉ những cái dấu hỏi này. Đấy thì để mà xem có thể những cái hướng dẫn đúng không? Top 10 Broad Compass đúng không? Ở đây mình chúng chọn đây là top 20. Đấy, top 20 là ASIN là bán tốt nhất. Đấy thì là dữ liệu này rất là linh hoạt. Hoặc là đây, phần này chúng ta thể nhìn ngay dữ liệu là với những cái ASIN mà mới launch gần đây thì hiệu quả như thế nào. Đấy, ví dụ như là nếu như chúng ta tính launch trong vòng 6 tháng, đấy tức là gì, thì là ở đây chỉ có 3 ASIN mới là gì, là có thể là đạt chen chân vào trong top 100 này thôi. Đấy, và hay chúng ta muốn là gì, mở rộng ra xem top 12 tháng là trong vòng 1 năm qua. Đấy thì là bao nhiêu phần trăm? Đấy thì là số lượng nó tăng lên rồi là 9. Đấy thì 9% này nên là ít hay là nhiều thì là tùy vào các bạn đúng không, là lựa chọn đánh giá. Đấy, nhưng mà ví dụ rõ ràng là cái phần trăm những sản phẩm mới mà mới launch trong vòng khoảng 1 năm qua mà vào top 100 chỉ có 9 thì mình đánh giá là gì, là không nhiều. Đấy, đối với quan điểm của mình. Đấy, tức là khá là cạnh tranh. Đấy, nhưng mà đương nhiên là chúng ta vẫn có cơ hội đúng không? Ít nhất là cho nó mặt cơ hội rơi vào nó trong 12 tháng thì vẫn thể vào được. Đấy, nhưng mà đương nhiên nếu giả sử nha, chúng ta thay đổi khung dữ liệu ở đây, nên chỉ là 3 tháng là chỉ có một sản phẩm thôi. Và cái giá bán sản phẩm mọi người nhìn thấy không? Ở đây chỉ 13.99. Đấy, tức là chúng ta cũng biết được luôn là với một cái sản phẩm mới launching trong vòng 3 tháng để mà chen chân vào trong top 100 này thì cái giá ở đây họ phải để rất là cạnh tranh. Tại vì giá trung bình đây của thị trường sample đây là 16.56 mà bên này chen mới vào đúng không? Phải để giá thấp đi. Đấy, để phải cạnh tranh vào. Đấy thì nó cũng là cái dễ hiểu thôi. Nhưng mà đấy thì cái là mình cân nhắc. Đấy. Hay là ví dụ mình có thể xem cái rộng một chút là 6 tháng xem để giá trung bình là họ lại tăng được giá hay không. Đấy, rõ ràng cũng có tăng lên rồi đúng không? Đấy thì là cũng có thể là yếu tố cân đối, tức là gì, tăng giá dần theo thời gian để mà khá tối ưu cái biên lợi nhuận. Đấy. Hay ở dưới đây gì là có thể thấy là gì, cái mà eSIM mà public mà đầu tiên lâu đời nhất đấy, tận từ 2024 này, 2004 này, 2004. Đấy, thế thì là cách đây phải 20 năm rồi. Đấy, nhưng mà cái mới nhất đấy để mà chen chân top 100 đây thì cách đây khoảng 2 tháng thôi. Đấy, thì đây là cái dữ liệu mà chúng ta phải tham khảo xem là rất nhanh. Đấy, còn ngoài ra xuống dưới này, có cái hay là gì, hệ thống đây nó không những là gì cho chúng ta chắn là gì dữ liệu về cái từ khóa mà lựa chọn. Đấy, để phân tích mà có thể thêm những cái từ khóa mà nó khá là tương đồng. Đấy, liên quan niche đúng không? Thì cái này đương nhiên để mình tham khảo thôi. Đấy, để mà các bạn xem. Đấy, còn ví dụ như là nếu như mà mình chỉ muốn tập trung riêng cái từ khóa chính, mình nên tham khảo. Đấy thì mọi người xem cái search trend này thì nó cũng rất khá là tương đồng đúng không? Với bên Helium 10 đấy đưa ra. Đấy, và đương nhiên cái khung thời gian đây mình cũng có thể là phân tích được là gì, là dài hay ngắn. Đấy thì là mình có thể cân đối. Đấy. Là xem là muốn trong khoảng thời gian từ bao nhiêu lâu đến bao nhiêu lâu. Đấy, ví dụ như là mình muốn chỉ tập trung xem trong vòng 1 năm qua thôi chẳng hạn. Đấy thì để zoom sâu vào. Đấy, hoặc là dài ra. Đấy, thì trên này là gì, là search volume. Đấy, những cái gì mà các bạn nhìn thấy không rõ ấy, có thể chỉ dấu hỏi chấm này. Đấy, thì để có thể rõ ràng đúng không? Để mà xem định nghĩa chẳng hạn, hướng dẫn của hệ thống. Còn ngoài ra đây thì bắt đầu là sale volume. Đấy, là tăng trưởng như thế nào trong năm. Đấy, như nãy mình có mới nói là gì, mình cũng xem là sự tương đồng không những cả gì là search volume, thì mình cũng muốn xem cả sale volume nữa, và xem là doanh số là nó có tăng giảm cùng biên độ hay cùng pha với lượng tìm kiếm không, đúng không? Đấy thì ví dụ như là với Helium 10 nãy chúng ta chỉ có search trend thôi. Đấy, chúng ta không có sale trend total đúng không? Sale trend chỉ có ứng với từng cái ASIN khác nhau. Nhưng mà đây này, đấy, là cái sample size là 100 đây. Đấy là hệ thống với Scale Insight có thể giúp tổng hợp được.
Thì mình đánh giá đây là một cái tính năng rõ ràng là cũng là cái tối ưu đấy, và cho chúng ta thêm thông tin, đúng không? So sánh. Đấy, còn cái nữa rất hay ở đây là gì? Đây là trong top 100. Đấy, nếu như chúng ta định vị là gì, sản phẩm ra nếu như là trong 6 tháng qua thì liệu nó top 100 như cụ thể là top bao nhiêu? Đấy, thì ví dụ như là trong 6 tháng nhỉ, thì đây mình thấy cái ôm màu tím, màu xanh nhạt đây là sale new product, là gì, là sản phẩm mới, đúng không? Thì đây ví dụ có thể là top, đây là top 12, top 19. Và chúng ta khi mà trỏ vào sẽ nhìn thấy thêm thông tin quick view về sản phẩm luôn, là cụ thể là sản phẩm gì này, ranking bao nhiêu, đúng không? Brand nào này, fulfill bằng gì, giá là như thế nào, doanh số này, tỷ trọng sale vân vân. Đấy, thì ở đây mình nhìn thấy rất là trực quan và rất là nhanh chóng. Đấy. Thì hay ví dụ mình phải chọn là top 12 đi, xem là như nào. Đấy, thì đây, top 12 đây thì mình cũng có thể được thêm vài bạn, đúng không? Nhưng mà rõ ràng nếu mà nhìn có thể màu đây rõ ràng nhìn thấy được trong top 20, 25 đây thì mình chỉ nhìn có 4 bạn thôi. Đấy, và doanh số là tỷ trọng nó đây là cao nhất ở đây là bao nhiêu phần trăm? Cao nhất là 1,71%. Đấy, với chiến lược là giá rất thấp, 899 đô. Đấy, nãy trung bình là gì, là 10 mấy 20 đô đúng không? Hai bạn thứ hai này là 13 đấy, cũng 12.23. Đấy, bạn này là 13.99. Đấy, còn những bạn ở trên này giá đương nhiên là cao hơn rất là nhiều. Đấy, nhưng mà đương nhiên nó lẫn cái sản phẩm khác nữa là gì? Là chính vì theo từ khóa mà, đúng không? Đấy, nên có thể là những sản phẩm thuốc, trà thì có thể là khác. Đấy, thì mình cũng đương nhiên phải đào sâu và lọc thêm. Đấy, nhưng tuy nhiên là cái này chúng ta cái rất là nhanh, đúng không? Để chúng ta thể tham khảo và nhìn. Đấy, thì tương tự dưới là phần brand, trên này là gì, là số AC, đúng không? Là mới là vào top bao nhiêu, đúng không? Còn dưới này là gì, là brand này như thế nào. Đấy. Thì rõ ràng brand đây, brand concentration ở đây là gì, là mức độ tập trung của brand ấy, mà ứng với là những cái sản phẩm mà họ tập trung rất cao. Đấy, thế là gì, rất ít cái brand nhưng mà chiếm doanh số rất là cao ở đây. Ừ. Ở dưới này là gì, là thêm thông tin tiếp là về đây là fulfillment. Này, fulfillment là gì, bán hàng qua FBA hay là đây FBM, đúng không? Đấy, thì ví dụ đây cũng tính không những là gì, là tỷ trọng là bao nhiêu sản phẩm bán, là phương thức nào, mà tỷ trọng doanh thu nữa. Đấy, thì nhìn rất là trực quan. Tuy nhiên rõ ràng là khi chúng ta bán ấy, thì thông thường nó nên tập trung vào FBA. FBA thì doanh số nó mới cao và hiệu quả. Đấy, thông thường đa số các ngành trên Amazon như vậy. Đấy, đúng không? Hay là cái đây là rating này, trung bình như thế nào. Đấy thì đều để xem được. Rồi, ok. Thì ở dưới này có thêm một cái bộ chỉ số nữa cũng khá là thú vị. Đó là gì, là à, bao nhiêu sản phẩm có content A cộng và video. Đấy, và bao nhiêu sản phẩm mới có content A cộng và video. Đấy, thì tại sao lại có những cái thông tin chỉ số như này? Tại vì rõ ràng những cái sản phẩm mà có content A cộng và video thì rõ ràng những sản phẩm được đầu tư chỉn chu hơn, đúng không? Vậy thì là rõ ràng là gì, là nhà bán hàng đấy, một là chắc phải có cái brand rồi. Cái thứ hai là gì, là họ đầu tư hơn listing của mình. Đấy, thì từ đấy mình biết là cái mức độ mà nếu như mình tham gia, đúng không, mình có nên là đầu tư video từ đầu không, để làm không, đúng không? Còn theo mình là content A cộng thì là cái nên làm bắt buộc, đúng không? Mặc dù đây này có những cái nhất định sản phẩm là gì, là with video but no A cộng, mà tức là gì, là có video mà không có tên A cộng. Đấy, hay là có những rất ít sản phẩm là kể cả không có content cộng không video luôn đấy, nhưng mà rõ ràng là đa số sản phẩm bán tốt thì nên có cả content cộng và video. Đấy là đối với tổng. Đấy, còn đối với những cái sim mới thì thì là đây là đa phần là chưa có video. Vậy thì đây có thể là một cái đặc điểm, nó một cái thông tin mà chúng ta có biết được là nếu mà chúng ta nhảy vào cạnh tranh, nó có cân nhắc. Đấy, nếu đầu tư thêm video vào nữa thì có thể cái sự khác biệt và có thể tăng tính hiệu quả. Ok, thì đây là lại tiếp là gì, là phần thông tin về nhà bán hàng, đúng không? Là ở store, đúng không? Là xuất phát từ Mỹ, Trung Quốc hay là cái nước nào đó, đúng không? Thì ở đây hiện tại đương nhiên là Mỹ thì vẫn đang chiếm cao nhất, đấy, chiếm gần 83%, 82,66%. Đấy, sau đây đến Trung Quốc 9%. Đấy, đây thì tiếp là gì, là những cái biểu đồ mà chia tỷ trọng mà thời gian launch time, cái thời gian mà cái listing đấy, được triển khai bán trên thị trường. Đấy, thì đa số ở đây bao nhiêu phần trăm, 82% là trên 3 năm. Đấy, tức là nãy thì mình đang nói là nhìn vấn đề gì, ví dụ sản phẩm mới, đúng không, nhưng mà mới nó có tồn tại được không, có duy trì trong top 100 được không. Đấy thì là đa phần ở đây là gì, là trên 3 năm. Vậy thì đương nhiên ấy, cái này là thị trường, cái ngách nhà mình đánh giá là cũng khá là lâu lâu rồi, đúng không, lâu đời rồi đối với cái
eSIM bán lão làng ấy, đúng không? Mà họ vẫn duy trì ở đây được, tức là gì, là khách hàng quay trở lại họ mua của những eSIM đa phần là cũ nhiều. Đấy, eSIM mới đương nhiên là vẫn có cửa, cơ hội nhất định. Đấy, nhưng mà những cửa này mình nghĩ là cũng khá là hẹp và cũng phải có những chiến lược, cái định hướng, nghiên cứu đầu tư kinh doanh rất kỹ lưỡng. Đấy, ở đây thì tương tự đúng không? Cái trend này cũng hay. Vậy thì bao nhiêu eSIM đúng không được launch ở năm nào? Chẳng hạn đấy, thì ví dụ đây là đa phần mình thấy là từ 2015 đấy cho đến 2020 ở đây. Đấy, được rất là nhiều. Đương nhiên gần đây bắt đầu launching cũng bắt được đẩy thêm. Đây nhiên top 100 này nhé. Này còn ví dụ sản phẩm launch mới có rất nhiều nhưng mà không chen chân được top 100 ở đây với cái khóa này. Ừ. Ở đây là tỷ lệ rating đúng không? Là ví dụ từ 100 đến 200 rating thì chiếm chỉ có 3 sản phẩm thôi nhỉ. Đa phần ở đây thì những 85 trên 100 sản phẩm. Đấy, chiếm 98,58% sale là gì, là rating trên 500. Đấy, tức là cạnh tranh đấy, bình thường là cạnh tranh đấy. Thế là các bạn rất cân nhắc nhé, rất nên cân nhắc khi mà phân bánh ngách này. Đấy. Ok, thì đây tiếp là gì, là khoảng giá này, rating tốt đến đâu đúng không? Khoảng 3 4 sao, khoảng giá là bao nhiêu? Đấy, ví dụ như nhìn vào đây thì mình thấy là khoảng giá mà tối ưu mà đa phần bán hiệu quả thì 5 đến 10, đấy, khoảng giá khá là thấp. Hoặc là mình có thể cân nhắc là 10 15, đấy, 15 20. Còn nếu mà xác định là khoảng giá cao rồi trên 30 thì ở đây là rất ít. Đấy, thì cái này cũng là tùy các bạn cân nhắc. Mình có nhảy vào đây là có thể đại dương nó khá là đỏ. Đấy, mình nhảy vào đây nhưng mà nhảy vào đây là làm sao để mà khách hàng họ vẫn mua của mình. Đấy, thì cái là mình suy nghĩ. Đấy, tùy với chiến lược và định hướng theo các bạn thôi. Đấy, thì rõ ràng đây đây như mình nói là nếu mà xét về overview thông tin thì Sales Sprite ở đây là cung cấp là rất nhiều cái thông tin và overview mình đánh giá là rất là kỹ và rất nhiều cái chỉ số để mình tham khảo và là cái gì phân tích rất nhanh. Đúng không? Tức là ấn một cái và vẽ biểu đồ rất là đẹp. Đấy, để chúng ta nhìn rất là trực quan. Và không những thế thì tool này bây giờ thêm một tính năng mới. Đấy, nhất là thời buổi AI ngày một phát triển đúng không? Đấy là AI Insights. Đấy, mọi người click đây. Đấy, để chờ mà có thêm phân tích từ AI nữa. Đấy, sau khi chờ khoảng chưa đến 1 phút, hệ thống ghi là 1-3 phút, mình đến chắc là chờ khoảng 30 giây. Đấy thì chúng ta có thêm một cái phân tích bằng AI. Đấy, cái rất hay không? Bây giờ nhé, thử xem. Nó gồm có những thông tin gì? Market overview này, tổng quan thị trường này, phân tích với nhu cầu này, xu hướng này, mức độ cạnh tranh này, những key success factor này. Đấy, phân tích SWOT vân vân. Đấy, thì overview đấy rất là nhiều. Thì đây không rõ là hệ thống Seller Sprite này là dùng AI nào để phân tích. Đấy, tuy nhiên ấy là gì là theo các AI hiện tại mình nghĩ là đánh giá là cơ bản là dùng khá là ok, đúng không? Thì đương nhiên cái này chỉ để phân tích overview ban đầu thôi, để mà phân tích sâu ấy, thì bạn thể dùng thêm cái AI của riêng mình mà phân tích nữa. Nhưng mà nếu mà có quick view nhanh và có AI hỗ trợ thì mình nghĩ là cái báo cáo này cũng rất là đáng để mà các bạn nên xem qua và đọc thử một lượt. Đấy, ví dụ như là thông tin thì có rất là nhiều đấy, nhưng mà mình sẽ gọi là đọc một số ý chính ở đây. Ví dụ market overview đúng không? Thì đây là về mức độ là gì, là trưởng thành. Đấy, tức là gì, là cái thị trường này là bão hòa chưa đúng không? Đấy, hay là trưởng thành đến đâu rồi thì là thị trường đây AI đánh giá là gì? Là đánh giá là cũng khá là trưởng thành rồi. Đấy, ta được ký sinh là lâu đời nhất là từ 2004. Đấy, đương nhiên là gì, là cũng phải xem là anything gì. Đấy, có thể là nó ăn được nhiều từ khóa nó chen vào cái ngách này thôi. Đấy, nhưng mà đây có thêm cái dữ liệu khác như là đây là 80% các sản phẩm đúng không? Đang bán hiện tại trong top 100 là trên 3 năm. Đấy thì đúng là cái thị trường này nó là cạnh tranh bão hòa phết rồi. Đấy, đúng không? Đấy, tức là dưới landscape long standing players đúng không? Tức là những cái ông mà tuổi lâu đời. Đấy, ví dụ như là khi đấy mình có thể xác định overview mình khi gia nhập thị trường này không phải là tầm nhìn 1 năm, cho hẳn tầm nhìn 3 năm đi. Đấy, đúng không? Thì sống lâu lên lão làng, có anh trên 3 năm thì thành công chẳng hạn. Đấy, đối với gọi là mức độ tăng trưởng đúng không? Đấy thì đây cũng thể hiện là tăng trưởng cũng rất là tốt, là sale rất là ok. Đấy, doanh số đúng không? Đấy, có thể là cao điểm đến hơn 23 triệu đô chẳng hạn. Đấy. Vào tháng 12 năm 2024. Thấy đây là forecast đúng không? Nhưng mà đấy rất là ok. Đấy. Đây đúng không? Thì thêm thông tin nữa vân vân đấy, giá bán trung bình như nào đấy 16,56 này. Đấy thì ở đây cũng khoảng giá đây chiếm từ 20-25%, 20 đến 25 đô. Đấy khoảng 48%. Đấy.
Thì đây cũng đánh giá luôn là highly competitive, nó cũng là cạnh tranh đúng không, về khoảng giá đúng không. Rồi về demand này, là xem demand là như nào. Strong market đúng không, thị trường mạnh lớn này. Đấy, doanh số trung bình hàng tháng để hơn 6 triệu đô đấy, đương nhiên là rất tốt. Đấy, monthly sale, money revenue online đúng không? Keyword trend đây, và xem xu hướng này tăng giảm đúng không. Đấy, thì là nó đã giảm rất là mạnh từ 2020 đúng không. Đấy, như Bình nói là có khả năng là liên quan đến Covid. Đấy, là mình nên tìm hiểu thêm, nhưng rõ ràng bây giờ đã có phục hồi và tăng trưởng khá tốt đúng không. Và những từ khóa này liên quan đúng không, và tăng trưởng đều ổn định. Ok, tìm kiếm mà đây không có thông tin return rate này thì không có thông tin đấy, nên là AI không phân tích được đấy, tốt. Đấy. Rồi tiếp là mức độ cạnh tranh key player, đây có những thương hiệu lớn hiện giờ là thương hiệu nào. Đấy, thì ở đây họ cũng là list ra luôn. Đấy, Bloom Nutrition này, Chester Maker vân vân. Đấy, đây ví dụ cái New Entrant Performance. Đấy, tức là những cái mới vào là market mature. Đấy, tức là đấy, thấy sản phẩm mới vẫn có thể có cơ hội nhảy vào đúng không. Đấy, nhưng mà nó ít thôi đúng không. Đây, 3 sản phẩm và doanh số đơn hàng trung bình là hơn 7.000 này, doanh số trung bình hơn 77.000 đô. Đấy, nhưng mà rating cũng tốt 4.5 đúng không. Đấy, tức là nếu như mà đúng sản phẩm đấy, và chiến lược đúng đúng không, thì sản phẩm mới vẫn có thể có kết quả được. Đấy. Đấy, ok, đó, và có thể vẫn lên được đây này, có thể là top 10 đây này. Đấy. Ừ. Đây. Ok, key success. Đấy, cái này hay này. Vậy thì những cái yếu tố chính đúng không, là overview như vậy. Đấy, nhưng mà tôi xác định là tôi chiến thắng thành công tôi cần những gì. Đấy, thì ở đây gợi ý một là có thể là social proof, đấy, phải có rating review tốt. Đấy, rõ ràng ở đây mình xem là rating review đa phần là trên 500. Đấy, mà đây chiến lược về giá nhỉ. Đấy, cho giá đấy, có thể nên là từ 20 25. Đấy, hệ thống đấy. Đấy, nhưng mà selling product là 5 đến 10 đô. Đấy. Đấy, nói chung là cân nhắc. Content marketing này, đấy, cộng content và video, đấy như mình nói gì đấy là yếu tố quan trọng đấy để mà thành công. Rồi chiến lược fulfill đây thường làm rồi MBA rồi. Product life cycle nó là gì, là cái vòng đời sản phẩm và cơ hội. Đấy, mặc dù là nhiều cái trên 3 năm này, như rồi. Ok, tức là gì, là rõ ràng những cái nó sản phẩm mới mà có thể kết quả thành công thì vẫn leo top được rồi. Đấy, phân tích cơ hội đúng không? Đây thì ok, thì cái thông tin rất là nhiều đúng không? Thì mọi người có thể tự research và đọc thêm nhé. Đấy, ở đây có thể đây những cái rủi ro này. Đấy, phân tích SWOT này rất là hay này, để cơ hội thách thức để mạnh điểm yếu. Đấy, thì nếu mà đọc ra thì khá là dài, thì đây ở đây có market insight recommend, đấy cái hệ thống AI recommend luôn đấy, bạn nên làm gì đấy và kết luận ra sao. Đấy, và đây có cả ngày phân tích. Đấy, thì thế cái này cái hay nữa là gì, là mình có thể download về nhé. Đấy, ấn nút này download này PDF, kể cả bên bên này. Đấy, bên này thì mình vẫn có thể download được. Đấy, có thể xuất PDF ở đấy, hoặc là xuất Excel, lưu lại file. Đấy thì mình đều đã làm rồi. Đấy thì có thể lưu trữ lại được. Đấy, và đây có ngày tháng nút rất rõ ràng. Đấy, xuất như thế nào. Đấy thì như Bình đánh giá các bạn cùng thể đi một lượt với Bình về về seller price mà phân tích về market analysis này, thì Bình đánh giá là rất là mạnh và rất là nhanh, rất là hiệu quả. Đấy thì rất là recommend nếu như mà các bạn là new seller, kể cả bản thân Bình thôi bây giờ cũng đang nghiên cứu những ngách mới nhảy vào. Đấy thì rõ ràng nếu như cách cũ ấy, nếu không có công cụ thôi đúng không, thì dùng Hello Ten nó vẫn ra được. Đấy, nhưng mà rõ ràng ấy, để mà ra được những dữ liệu hoặc là báo cáo mà đẹp như này ấy, thì như mình nói là mình phải ngồi mất thời gian, mất công sức. Đấy, và phải biết hàm hàm nữa để mà làm ấy, chứ không phải là muốn làm được ngay. Đấy, nhưng mà có công cụ này thì mình đánh giá là phân tích rất là nhanh. Đấy, để mà có những cái overview ban đầu. Vâng, vậy thì Bình đã vừa rồi đi overview của bạn rất là nhanh đúng không, và chi tiết về hai công cụ Leonten và Seller Sprite. Thì đấy, chúng ta có thể thấy là với Seller Sprite thì market analysis là rất khá là toàn diện. Đấy, có thể phân tích tất cả trường lệnh, đấy, có thể 98% sản phẩm. Đấy, phân tích tự động mà không cần tải xuống và xử lý thủ công.
file Excel để phân tích thị trường, đúng không? Đấy, thì ví dụ ở đây là những cái dữ liệu hay là có những mà chúng ta vừa mới trao đổi rồi, và có thể hay nữa là gì đấy, chúng ta có thể kết hợp có tính năng dùng AI đấy để mà có thể phân tích mà những dữ liệu rất là tốt. Và Seller Sprite thì hiện giờ thì Bình cũng đã trao đổi để mà có thể có chính sách ưu đãi đặc biệt, nếu các bạn có thể đăng ký qua coupon của mình, thì mình có để thông tin ở phần mô tả của video để hoàn toàn các bạn để tham khảo. Ok, vậy thì chúng ta đã đi overview một lượt rồi, và Bình cũng đã thao tác với mọi người về cái việc là ứng dụng từng tool như thế nào. Thì chúng ta quay lại, nếu như với framework 5 câu hỏi của chúng ta, đúng không? Thì cái nhu cầu thì nó ổn định không? Đấy, thì thị trường đang trở thành 2024, đấy, nhu cầu cũng đang tăng trưởng đều, đúng không? Brand thống trị thì top 3 thì cũng khá lớn. Đấy, 4%, top 10 6-7%. Đấy, thì ra thì là cũng khá là cạnh tranh đối với những ông lớn to trong ngành rồi. Đấy, cơ hội newcomer là có không? Thì vẫn có, nhưng mà tỷ lệ thành công rất là thấp. Đấy, nó chỉ là 3% thôi. Đấy là mình lấy dữ liệu trong vòng 6 tháng. Đấy. Còn rủi ro pháp lý thì do cái ngách này là liên quan đến sức khỏe. Đấy, nên là mình phải lưu ý thêm về công bố sức khỏe. Đấy. Thì kết luận nhé, thì đây là bỏ qua niche này là kết luận với Bình thôi nhá. Đấy, còn lại nếu các bạn ai muốn lựa chọn nghiên cứu triển khai tấn công mà đánh cái ngành thì không phải là không có. Đấy, chỉ có cơ hội các bạn nhỏ thôi thì tùy. Đấy, như Bình thì Bình sẽ cân nhắc. Đấy, có thể nếu như bạn vẫn muốn đánh mức chi cũng được, nhưng mình có thể cân nhắc những mức chi khác, đúng không? Chứ không chỉ riêng loại này, hay là gì mình phải có những cái sáng tạo, những cái đầu tư để cải tiến sản phẩm nó rất là khác biệt. Đấy. Quay lại một chút là sorry, cái phần chi phí ad này nhá, thì là cái ad này thì mình phân tích đây nó sẽ chưa được chính xác. Đấy, thì ad như mình nói là gì, mình phải phân tích riêng. Đấy, để xem CPC trung bình, những từ khóa vân vân. Đấy thì sẽ là cái nó rõ ràng ở phần báo cáo khác sau. Vậy thì cái key takeaways của buổi hôm nay mình muốn chia sẻ đó là gì? Là Helium 10 sẽ tốt cho nghiên cứu trên cơ bản. Đấy, nhưng mà thiếu insight sâu. Còn Sales Sprite, Market Analysis thì đối với Bình ấy, thì là một công cụ rất là tuyệt vời. Đấy, để cho mà phân tích niche. Và với AI Insight thì sẽ giúp chúng ta là có thể tìm hiểu, phân tích nhanh hơn, quyết định thông minh hơn, tiết kiệm thời gian và tránh cái niche quá là cạnh tranh. Và Bình hôm nay cũng đã chia sẻ các bạn framework về 5 câu hỏi. Đấy, thì các bạn để áp dụng cái framework đó thì giúp đánh giá mọi niche để có thể yếu tố khách quan đưa ra quyết định đúng đắn hơn. Đương nhiên như mình nói là gì, để mà chi tiết ấy, thì là bên mình cũng sẽ có thêm những câu hỏi detail hơn nữa. Đấy, nhưng mà đây có đánh giá tổng quan ban đầu thì có thể bạn dùng nhanh 5 câu hỏi này thì mình nghĩ là cũng phủ tương đối. Đấy, và cái phần framework thì mình sẽ chia sẻ ở comment, và phần discount đấy, mã thì để phần trong description. Thì đây là cái phần chia sẻ của mình đối với video ngày hôm nay. Thì các bạn khác có đang sử dụng là Sales Sprite hiệu quả như nào thì cùng chia sẻ, hay là các bạn thấy là có những tính năng nào của Sales Sprite mà các bạn muốn đào sâu hơn, muốn Bình có thể cùng phân tích, thì các bạn hãy comment ở phía dưới để Bình sẽ cùng nghiên cứu và cùng chia sẻ và trao đổi với nhau. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chúc các bạn thành công.